đầu xuất khẩu ra thế giới từ năm 1988, trải qua 33 năm phát triển, có mặt ở 120 quốc gia, CTB Blue Chem Group được biết đến là hãng sản xuất phụ gia bảo dưỡng động cơ số 1 ở Đức và trên thế giới về quy mô, uy tín và chất lượng sản phẩm. Bên cạnh các nhãn hiệu riêng như Blue Chem, Protect, Mark Power, Auto Profi, chúng tôi còn là đối tác sản xuất OEM cho các hãng ô tô tại Đức và nhiều quốc gia khác trên thế giới. Với hàng ngàn sản phẩm hiện có, chúng tôi cung cấp hầu hết các giải pháp hỗ trợ làm sạch, bảo trì, bảo dưỡng các hệ thống và chi tiết bên trong động cơ. Sản phẩm Blue Chem luôn đạt được các tiêu chuẩn hiệu quả và an toàn của tổ chức TÜV và các tổ chức về chất lượng khác tại Đức. Blue Chem Group luôn là nhà tài trợ chính cho các giải đua và tay đua xe chuyên nghiệp ở châu Âu. Và đầu năm 2021, chúng tôi đã trở thành đối tác tài trợ chính cho giải vô địch thế giới World Rally Championship FIA. Trong nhiều năm qua, Blue Chem Group luôn giành được các giải thưởng cao quý do chính phủ Đức trao tặng thông qua các cuộc thi về phát triển công nghệ, cuộc thi sản phẩm thân thiện môi trường, đặc biệt là giải thưởng German Innovation Award 2018 dành cho các sản phẩm vệ sinh buồng đốt Carbon X, German Brand Award 2020, giải thưởng thương hiệu cao quý của Đức. Từ tháng 8 năm 2015, các sản phẩm Blue Chem đã có mặt tại Việt Nam thông qua sự phân phối của công ty trách nhiệm hữu hạn công nghệ cao Lê Gia Phát. Với tính năng và hiệu quả vượt trội của một thương hiệu số 1 thế giới về phụ gia bảo dưỡng động cơ, Blue Chem đã làm thay đổi hoàn toàn bức tranh của ngành phụ gia ảm đạm và không mấy đáng tin cậy trước đó ở Việt Nam. Blue Chem từng bước chinh phục khách hàng, hướng đến sự phục vụ chu đáo và rộng khắp hơn trên cả nước. Chuỗi khách hàng và khách hàng tiềm năng mà chúng tôi hướng đến để phục vụ đó là các đại lý, bán sỉ, các trung tâm sửa chữa, dịch vụ bảo dưỡng ô tô, xe máy, tàu thuyền và các nhà bán lẻ. Và hơn hết, vẫn là khách hàng cuối cùng sở hữu các phương tiện. Kể từ tháng 6 năm 2021, sản phẩm Blue Chem sẽ tiếp tục được nhập khẩu và phân phối ra thị trường Việt Nam bởi công ty trách nhiệm hữu hạn công nghệ cao Lê Minh. Chúng tôi chân thành cảm ơn Blue Chem Group, cảm ơn các đối tác kinh doanh và toàn thể khách hàng đã cùng nhau làm nên một thương hiệu Blue Chem được lựa chọn và yêu thích như ngày nay.